Bạn sẽ đây ở nét ngày này nhóm xong riêng về function query của sit đây dùng add import data vì nick mới dùng đặt lại một đời dùng selector. Ok, lấy dùng trong selector data này nhưng cả sit về sit về một mã add sit về một. Ok, lấy dùng đặt mua sit những giờ đặt query quá. Ok, nhưng đôi import data đấy. Ok, lấy dùng select query mới dùng source má má hay dùng source query thể về mó data query ní dùng khi ở dùng select ở dùng cho sit mó hay dùng select dùng âm mó. Ok, select dùng âm mó. Ok, phần này mùi màu hay mình tập mó dùng pra bia cái data query query ni dùng pra selector dùng bạc nhà mình rào mỗi mó dùng select ok hai dân ô tô hà lợi bây giờ select chọn off select chọn off dân cún hai dân bật vía hai comma mũi đã lệnh mũi tôi mở ok sẽ mở thắng này khi mở thế mở để ta được kinh nghiệm này cún này dân màu dân select chọn off ok. Anh ấy dùng mở phở với đỏ mùi ok dùng nhà con ấy dùng select chẳng ớ hay cả này ta dùng trong select data kháng niệm lấy chữ riêng niệm ta dùng thường mạch nhưng trong select này select select time này time chắc cho dùng do tập data về tập này dùng select selector mà dùng lục anh ấy cho dùng do data vô A hay có biết mũi B dừng vô cả lại nữa dừng lại về lại nhân máu ok error dừng đã sao thông select ok yeah, này bật căn sao tôi sao thông dừng đã sao thông âm áp ok data hay máu ok cả này đi đi là sao cho một món nhưng sẽ lấy vô phần này ok cả này thay dân vô vô C cho anh được vô C anh được B nhưng giờ cái nhưng đồ gì chẳng máu nên khó thì nhưng bà đạo phở đi thầm là thầm đá mớ ok sẽ lấy dân lục anh em về mà trái được nè anh ấy data select chọn hay selector đi là những chỗ của nhà ok ở cái tuần nâng import data đi là những pra query những đỏ mũi cái okay. Bảo kia error đó dùng thử đã nâng cái hardware ok à dùng vô b và nâng hay vô đi vô mở ok